Xin chào quý khán giả của Motai Night. Hương Giang rất vui vì ngày hội Motai Night của Báo Phụ Nữ Việt Nam được tổ chức trở lại sau 2 năm gián đoạn vì dịch bệnh và Giang tiếp tục được mời làm đại sứ đồng hành với chương trình. Năm nay, đối tượng giúp đỡ của chương trình Motai Night không chỉ là trẻ em bị thiệt thòi bởi tai nạn giao thông mà còn có cả những em bé mồ côi vì dịch bệnh Covid-19. Vì vậy, Giang rất mong nhận được sự chung tay đóng góp, ủng hộ của mọi người để chương trình thêm lan tỏa rộng rãi hơn, có thể giúp đỡ được nhiều hơn cho những mảnh đời khó khăn, bất hạnh.